như một đầu bếp sashimi chuyên nghiệp. Lấy một cái muôi múc nước vào trong đây. Thơm luôn, ngon. Hello, xin chào các bạn. Các bạn đang quay trở lại với channel Ninh Tito. Chào buổi sáng, và ngày hôm nay thì khi mà Ninh tỉnh dậy, Ninh đang rất háo hức. Bởi vì là 2 ngày trước thì Ninh đã có vào bếp và chuẩn bị một cái món là cá ngâm tương. Và ở bên này là cá hồi muối mọi người ạ. Cá hồi muối kiểu Bắc Âu. Thì sau 2 ngày bây giờ là đến lúc mà Ninh tận hưởng thành quả rồi. Tuy nhiên thì cách làm nó như thế nào và bây giờ kết quả nó ra sao thì chúng ta chưa biết, đúng không? Trước khi bắt đầu clip các bạn đừng quên like, share, subscribe kênh YouTube của Ninh và follow Ninh trên Instagram và fanpage Ninh Eating nhé. Cùng bắt đầu clip thôi. Hello mọi người, Ninh vừa mới đi mua được một cái miếng cá rất là to ở siêu thị về mọi người ạ. Để chế biến được 2 món thì mình đã mua một miếng cá nó khoảng hơn 1 cân cái chỗ này, nhìn rất là tươi. Và cái địa chỉ để mua được cá hồi tươi ấy thì mình sẽ để ở phần bình luận ở trong clip để các bạn có thể kéo xuống để xem. Tại vì clip này không có sponsor đấy. Và đây là những nguyên liệu rất đơn giản để làm món đầu tiên, đó chính là cá hồi muối Bắc Âu mọi người, nghe tên sang chảnh không? Đấy, cá thì lúc nãy Ninh vừa mới giới thiệu rồi. Ngoài ra chúng ta sẽ cần có đường vàng này. Ở đây Ninh sẽ có thêm muối biển loại hạt siêu to, loại hạt to luôn đấy. Đây sẽ là tiêu. Các bạn có thể ra siêu thị tìm sẵn những cái tiêu mà nó mix vào sẵn với nhau. Nhưng mà Ninh thì nhà đang có sẵn rồi. Ở đây Ninh sẽ có cái tiêu đen và đây là cái tiêu sọ trắng mọi người ạ. Và cuối cùng Ninh có chuẩn bị thêm một ít rau thì là. Thực sự thì nên cho thêm một chút cái hạt thì là nữa, nhưng mà Ninh không tìm được ở ngoài chợ nên là Ninh sẽ chỉ dùng cái rau này thôi. Và đấy là toàn bộ nguyên liệu chúng ta có thể làm được món cá hồi muối Bắc Âu. Rồi, đầu tiên thì Ninh sẽ xử lý cái tảng cá này trước. Và mình sẽ cắt ra một miếng vuông vừa cái này, để khi mà chúng ta muối ấy, thì nó sẽ được đầy một cái khay như này luôn mọi người ạ. Và đây cũng là lần đầu tiên Ninh cắt cá, nên là nếu mà cắt không đúng kiểu thì mọi người cũng đừng cười Ninh nha. Đây, Ninh nghĩ thế này là hợp lý này. Đó. Đấy, ui, nhìn cái miếng cá này ngon quá cơ ấy. Đó, và đây là một miếng cá mà Ninh sẽ để ra để mình có thể làm món cá hồi ngâm tương. Đây, mọi người ạ, miếng thứ hai. Đó, bỏ sang bên này. Thì bây giờ chúng ta đang có hẳn một cái tảng cá rất là to như thế này để chúng mình có thể làm món cá hồi muối kiểu Bắc Âu rồi. Ok, cùng đi xử lý cái miếng này nhá. Bây giờ thì Ninh sẽ làm cái gia vị để có thể ướp được cái cá hồi. Đầu tiên chúng ta sẽ lấy 4 thìa canh đường cho vào này, 60g muối hạt. Với hạt tiêu chúng ta sẽ cho vào đây tùy khẩu vị của mọi người nha. Ninh thích cái cá này nó phải thơm mọi người ạ, nên là Ninh sẽ cho thật là nhiều hạt tiêu vào. Mọi người sẽ có lần đầu để thử xem là bao nhiêu hạt tiêu là vừa. Sau đấy thì mình sẽ trộn đều nó lên mọi người ạ. Ninh sẽ lấy một cái khay thật to này và chúng ta quay trở lại xử lý cái miếng cá này. Nhìn hấp dẫn nhở. Chúng ta sẽ cho cái phần gia vị mà chúng ta vừa mới trộn lên phía trên. Nào, bạn nào thích massage giống như miếng cá này thì hãy lên đây để đôi bàn tay bé nhỏ xinh xắn đáng yêu này có thể mân mê cho các bạn. Vỗ nè, vỗ nè, hư nè. Đấy, sau đấy chúng ta sẽ lật ngược cái miếng lại và cho thêm gia vị lên đây để có thể massage. Các bạn nhớ phải rửa sạch tay nha. Và đừng quên các cái phía bên cạnh này. Được chưa ạ? Lực ngay được chưa các bác? Bây giờ Ninh sẽ thái thì là. Và rau này các bạn freestyle, thái kiểu gì cũng được. Đó, mình sẽ thái kiểu như thế này. Các bạn có biết sự tích cái rau thì là này không? Cái câu chuyện này nó thú vị cực kỳ. Ninh nhớ là lúc nãy Ninh kể nhá. Tức là kiểu ở ngày xưa cái thời mà các loại rau chưa có tên ấy, thì hôm đấy rau cải rau thì là mới rủ nhau lên gặp Ngọc Hoàng để có thể đặt cho mình một cái tên. Thì hôm đấy rau cải xinh xắn dễ thương lên thì Ngọc Hoàng đặt là rau cải. Ok, có một cái tên rồi. Nhưng mà đến rau thì là ấy, thì kiểu Ngọc Hoàng đang đặt tên thì tự dưng nó tưởng đấy là tên của nó chạy về mất. Thế là cuối cùng nó tên là rau thì là. Có chuyện hấp dẫn không? Không. Lúc nãy chúng ta vẫn còn những cái này thì bây giờ Ninh sẽ rải một lớp ở phía dưới mọi người ạ.
để khi mà cá nó ngấm thì nó sẽ ngấm đều. Và nếu mà các bạn chọn những cái hạt muối mà nó to ấy thì nó sẽ ngấm dần vào cá thì nó sẽ không nhanh bị mặn và Ninh cảm giác nó sẽ ngon hơn. Đấy là theo như ngoài hàng người ta bảo như vậy. Đó, Ninh sẽ cho vào phía dưới một chút rau thì là đấy, để nó có thể ngấm được cả hai mặt, nó thơm. Tiếp theo Ninh sẽ cho cái miếng cá siêu to khổng lồ này vào trong đây. Không biết có vừa không ta? Cũng được nhỉ. Đấy, vừa luôn này này. Đó. Và sau đấy chúng ta sẽ cho nốt những cái này lên phía trên. Mỗi miếng cá này chúng ta sẽ để vào trong tủ lạnh khoảng 2 đến 3 tiếng 2 đến 3 ngày mọi người ạ. Đó, sau đấy thì mình sẽ lại trải đều cái này ra. Ui, mọi người, cái khay tự biến mất mọi người ạ. Đó, thì bây giờ Ninh sẽ cho vào đây thì là lên trên. Nếu như các bạn làm miếng nhỏ nhỏ ấy mà không có cái khay này, các bạn có thể lấy cái màng bọc thực phẩm, các bạn cuộn đều. Nhưng mà Ninh sử dụng cái khay này rồi nên là bây giờ thì Ninh sẽ chỉ cuốn cái màng bọc thực phẩm quanh cái khay thôi. Nếu mà ở nhà mọi người không có cái khay này, mọi người hãy bọc thật kín tất cả các góc của cái miếng cá. Còn Ninh có cái khay nên là Ninh sẽ bọc quanh cái khay này, nó sẽ dễ hơn một chút. Và các bạn phải bọc thật kín như thế này nha, không có một kẽ hở. Và khi mà chúng ta đặt vào trong tủ lạnh ấy, hãy lấy vật gì rất là nặng để có thể đè nó xuống để nó có thể ngấm được gia vị. Nguyên liệu để làm món thứ hai nó phức tạp hơn một chút mọi người ạ. Đầu tiên vẫn là cái miếng cá hồi xinh đẹp lúc nãy mà Ninh chưa cắt ra này. Tiếp theo chúng ta sẽ có các cái loại rau củ như đây là hành tây, đây là cam nhưng mà các bạn có thể sử dụng chanh vàng cũng được. Đây là táo, các bạn có thể thay thế bằng lê. Hành paro này, đây là ớt sừng, cắt ra những cái lát dài dài đẹp đẹp nhưng nó sẽ không cay, chính vì vậy mình sẽ sử dụng thêm một cái miếng ớt cay như thế này nữa. Đây là tỏi gừng đã được cắt nhỏ để tí nữa mình làm cho dễ. Ở đây thì chúng ta có thể sử dụng thêm một chút tiêu để khi mà các bạn nấu ấy, các bạn nấu cái nước tương ấy thì nó sẽ thơm. Và nhân tiện giới thiệu luôn, đây là nước tương và đây là một chút rượu soju. Và đây là cái miếng cá và mình vừa mới lọc xong mọi người ạ. Nó như thế này. Đấy, mình lần đầu tiên lọc cá. Bây giờ thì mình sẽ cắt nhỏ những cái miếng nó khoảng tầm nửa phân để mình có thể cho vào để làm món cá hồi ngâm tương. Đây, đầu tiên mình sẽ cắt thế này. Đó, sau đó thì mình sẽ chia nó ra. Và mình sẽ cả thái theo cái thớ ngang như thế này. Như một đầu bếp sashimi chuyên nghiệp. Bây giờ Ninh sẽ sơ chế sang những cái nguyên liệu để có thể làm được cái nước ngâm tương mọi người ạ. Đầu tiên thì mình sẽ cắt khúc những cái hành paro này ra để mình đun nước. Đó. Hành paro này dễ mua ở trong các cái siêu thị Hàn lắm nên các bạn có thể vào Lotte hay vào các cái siêu thị Kmart để có thể mua được nó nhé. Bây giờ hành tây chúng ta sẽ bổ múi cau mọi người ạ. Tiếp theo chúng ta sẽ cắt táo. Táo này thì Ninh đã ngâm rồi nên các bạn có thể để vỏ xong rồi để đun cũng được. Đó, mình sẽ bổ đôi nó ra này, bỏ cái phần hạt ở trong đi. Đó, chúng ta sẽ lấy một nửa quả táo như thế này. Tiếp theo chúng ta sẽ cắt ớt. Với ớt thì để cho nó hình nó đẹp ý thì các bạn có thể cắt chéo nó ra. Đấy, cắt như thế này, dày dày một chút nha. Bỏ một chút hạt đi này. Đấy, cái ớt to này thì được một cái là nó sẽ rất là ít hạt. Gừng. Với tỏi các bạn chỉ cần bóc sẵn những miếng này vào để chúng ta đun nước thôi, chứ không cần phải thái nhỏ cái gì cả. Đó, và còn cái nguyên liệu cuối cùng là cam vàng này. Nhưng mà cái món này thì Ninh xin phép không xử lý. Và ngày hôm nay thì Ninh cũng tuyên bố luôn, Ninh sẽ ngâm 2 hộp, có một hộp không có cam. Bởi vì Ninh không thích. Ninh có cái gừng này để Ninh có thể cân bằng lại cái vị tanh của nó rồi. Bây giờ thì mình sẽ lấy một cái chảo cho nước dùng vào này. Nước này là nước trắng nha mọi người. Sau đấy thì mình sẽ cho nước tương vào theo đúng cái định lượng trong công thức. Và đừng quên cho thêm cả rượu nữa. Ở đây thì mình sẽ dùng rượu Zinro mà nó nguyên chất nha. Đó. Sau đấy thì mình sẽ cho thêm đường, cho thêm tỏi này. Ở đây là hành, các loại hành và táo. Rồi ớt nữa, nhìn ngon không các bạn ơi. Đó. Thơm quá, bắt đầu thấy thơm lắm rồi. Vậy các bạn đừng quên là vớt cái bọt đi nhá. Sau đấy thì mình sẽ cho thêm tiêu. Đó, vớt hết tất cả những cái nhân ra và chắt cạn hết cả nước
Sau đấy thì các bạn sẽ để nguội 15 phút nhé. Bởi vì nếu mà cho nóng vào thì nó sẽ chín cá mất rồi. Ok, hiện tại thì Ninh đã đợi khoảng 15 phút và để cho cái bát này nó nguội một chút mọi người ạ, chứ mọi người tuyệt đối không được cho nóng nhá. Và Ninh lấy một cái hũ như thế này. Tại vì thật ra từng này cá nó không phải là nhiều và Ninh cũng chỉ làm món này thêm thôi, nên là Ninh sẽ cho nó vào cái hũ như này. Bây giờ thì mình sẽ xếp các lớp vào đây và chúng ta sẽ có một hũ cá rất là xinh. Nào, cùng xếp với Ninh nhé. Đầu tiên Ninh sẽ xếp xuống đáy hành tây mọi người ạ. Sau đó thì mình sẽ xếp một lớp cá vào. Nếu mà các bạn mua được cái cá mà bản nó to nguyên ấy thì không cần phải thái dày như thế này đâu. Nhưng mà bởi vì là Ninh sợ vụn miếng cá, mình đang có những cái miếng nó mỏng mỏng. Khi mà nó lên được một nửa này rồi thì mình sẽ xếp ớt vào xung quanh. Đó, xếp ớt vào xung quanh như thế này. Sau đấy mình lại xếp cá tiếp. Ok, và cuối cùng các bạn đừng xếp nhiều quá nhé, tại vì mình phải cho nước nữa. Và mình sẽ xếp thêm ớt và gừng lên trên. Lấy một cái muôi múc nước vào trong đây. Rồi. Ok, vậy là Ninh đã có được một cái hũ cá hồi ngâm tương. Nó rất là dễ làm thôi mọi người. Có cái nước lúc nãy ấy, thì mình bảo là các bạn có thể tùy chỉnh để làm sao có cái vị nó ngon. Nhưng mà đấy là một công thức chung. Thì đây, chúng ta đã có một cái hũ như này rồi. Bây giờ thì Ninh sẽ đậy nắp lại và đợi khoảng 2 đến 3 ngày nữa. Hy vọng là chúng ta sẽ có một cái hũ cá thật là ngon nhá. 2 days later. Đó, và sau 36 tiếng đến 48 tiếng thì các bạn có thể ăn được món này rồi. Và đây chính là thành quả Ninh mọi người ạ. Thật sự thì Ninh cũng không biết là nó sẽ chảy nhiều nước đến như vậy, nên là hôm trước mở tủ lạnh ra thì nó nhoét ở trong đấy luôn. Cái nước nó nhầy ra đây, Ninh cho các bạn xem này. Ui, cái nước ở dưới nó nhầy lắm ấy. Đấy, nên là các bạn khi mà để cá thì các bạn nên là bọc lại xong rồi cho vào một cái khay nào đấy, xong để trong tủ lạnh để ép nó xuống. Chứ không thì nó sẽ bẩn tủ lạnh lắm. Và trong cái quá trình làm Ninh có đọc được một cái lưu ý ở trên mạng. Đó chính là các bạn nên khứa nó ra và chắt bớt cái nước ở trong đi. Tại vì nếu mà để lâu quá trong đấy nó sẽ ngập mặn luôn ấy. Đó, nên là bây giờ thì Ninh sẽ thưởng thức hai cái món này. Nhưng mà thực sự là hôm trước làm thấy khá là tanh rồi, nên hôm nay mình sẽ nhường cái tanh đấy cho các bạn còn lại ở trong team của mình. Để trưa nay chúng mình sẽ có một bữa trưa ăn cá hồi, toàn món cá hồi ngon thôi, thật là hấp dẫn. Và Ninh sẽ được các bạn ấy cắt thái cho những cái miếng thật là đẹp. Ok, chắc là gọi Nhi với cả Trung Anh vào nhỉ mọi người ơi. Sao, ăn cá hồi muối bao giờ chưa Trung Anh? Em chưa được dự. Chưa được ăn bao giờ á? Món này, bởi vì món này ở ngoài hàng sang chảnh lắm mà nó rất là đắt. Đấy, nhìn cũng ngon nhưng mà trong nhiều nước vãi luôn. Không, bây giờ mình phải rửa qua mà. Bây giờ chúng ta sẽ đến công đoạn thấm qua cái cá này mọi người ạ, để cho nó hết nước. Đó, ui, có vẻ mặn. Anh cho hơi nhiều tiêu ấy, tại vì anh thích ăn tiêu với cả sợ cho nó thơm ấy. Kinh thế nhỉ. Tất cả mình phải tập trung vào. Mọi người ơi, ok, và đây chính là bữa ăn trưa của chúng mình ngày hôm nay. Làm một cách rất nhanh đúng không mọi người, chỉ cần vào bếp 3 phút, 5 phút. Đó, và ngày hôm nay thì chúng mình sẽ uống thêm với một chút rượu. Đâu, chai rượu đâu nhỉ? Đây. Cái rượu này là rượu vang trắng mọi người ạ. Rất là ngon và thích hợp để các bạn có thể uống với cả đồ kiểu cold cut này, với cả đồ sống, đồ tanh á. Đồ tanh cá, hải sản. Nào, cạn chén nào, cạn chúng mình xong cạn vào hình nhé. Chúc một bữa trưa thật là ngon miệng mọi người ơi. Được nhỉ. Đấy, bây giờ thì chúng mình sẽ ăn thử cái miếng cá hồi muối này.
Cái thịt cá giòn phết, nhưng mà anh đang thấy hơi nhạt một chút. Hơi nhạt một chút. Sao lại nhạt được nhỉ? Nó cũng được. Nó chỉ cần mặn thêm một chút nữa thôi, anh nghĩ là sẽ ngon. Có thể mình cho bị ít muối ấy. Bình thường em thấy người ta hay phủ kín lớp trên lớp dưới ấy. Không, thật ra là tại vì anh thấy là bình thường là người ta sẽ cuốn chặt ấy, anh là cho vào khay nên có thể là nó không đủ. Không chặt nhưng mà phải nén. Nhưng mà ngon mọi người ạ. Ngon, mọi người hoàn toàn có thể làm món này tại nhà, nó rất đơn giản. Kết hợp với rượu vang nào, cũng ly nào, vì một món ngon. Mà nó còn hơi béo béo cái dầu cá nhỉ. Ăn đứt ngậy. Rồi cá hồi nhiều DHA, phát triển trí thông minh. Nào, bây giờ chúng ta sẽ thử ăn sang cá hồi ngâm tương. Cái này chắc ăn với cơm mới ngon ấy. Thấy á? Cơm nhá. Ăn thử miếng đã. Thơm luôn, ngon. Nhưng mà công nhận ý, nếu mà nó thơm một chút cái mùi cam ấy, có khi là ngon hơn. Nhưng mà Anh thử không? không. Anh thử không? Món này nó dễ ăn nhất rồi mọi người ạ. Mà rất là ngon nhá. Ui, cá hồi ngâm tương ngon vãi. Anh làm có khi hôm nay sẽ ăn hết luôn. Cái cơm trộn này là Trung Anh trộn bằng dầu mè, rong biển khô, cái gói rong biển pha sẵn. Mà cơm này có vẻ hơi khô ấy. Thế anh nấu nốt cái gạo cơm tấm ấy. Ôi, nấu ăn đồ Nhật cơm tấm mà. Đâu, đây là cá hồi muối Bắc Âu. Bác em đâu? Cá hồi muối Bắc Âu siêu sang chảnh đấy mọi người ơi. Nhưng mà lại ăn cùng với cơm. Ăn cùng với cơm phèn. Sao mình ăn nó cứ kiểu nổi muối, ăn cơm. Cái món này ăn với bánh mì ấy, xong rồi kiểu cái món này phô mai mấy cái món. Xong rồi bơ nữa. Ăn thử đi. Ngon, cá hồi anh làm ngon, chỉ là nó không thơm thôi. Đây mọi người ạ. Một cái miếng cá hồi của mình này. Ngon hết. Tại vì cái nước này công thức làm nó ngon ấy. Ngon quá, ngon thật sự luôn đấy. Ngon. Sashimi Hợp. cơm ngon hơn ấy. Ăn với cơm ngon hơn, hợp hơn mọi người ạ. Dẹp xứ cái chuyện sang chảnh Bắc Âu, Bắc ủng đang ở bên mà. Các bác luôn nấu cơm nên ăn cùng với tôi. Ngon. Ngon quá. Cạn đi. Thành công. Cheers. Đây là tôi ăn cơm uống rượu vang bằng ly rồi. Em vẫn ăn uống rượu vang nhưng mà trong cái cốc ấy. Ngon quá. Ok, vậy là Ninh nghĩ là cái công thức này đã thành công rồi. Tuy nhiên thì bây giờ mọi người nên cân nhắc một chút với cả đo cái khối lượng muối mà chúng mình ướp vào, cũng như là cái khối lượng cá mà chúng mình mua, để làm sao để nó vị mặn nó vừa đủ. Chứ thế này là hơi nhạt một chút, nên có khi cho hơi nhạt một chút. Đó, và có khi mà chúng ta ăn rắc thêm một chút thì là nó không, để anh mà để lại rắc thêm một chút thì là nó thì ngon. Nên mua mới. Đó, còn cái cá hồi này theo đúng cái công thức của mình là ngon luôn. Ok, và cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi clip này. Và hy vọng là các bạn sẽ thành công với cả món cá hồi ngâm tương và cá hồi muối Bắc Âu. Còn bây giờ thì chúng mình sẽ liên hoan buổi trưa văn phòng ngày hôm nay đây. Xin chào và hẹn gặp lại. Đừng quên follow Nhi, follow Trung Anh, Bye đi con. follow anh quay phim ở đằng sau mà nhé. Bye bye. Bye bye.